Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 38, sau khi Vương Lâm phá tan được sợi thiên kiếp trong cơ thể mình, anh ấy quyết định đột phá Nguyên Anh thì thất bại. Không lâu sau, hình bóng Vương Lâm lúc này đã xuất hiện ở trong thành thị. Đi dạo quanh, anh ấy cố gắng tìm thông tin về cực cảnh thần thức, thế nhưng đáng tiếc vẫn không có kết quả. Bất chợt, anh ấy nhớ lại cảnh tượng lúc trước khi mình tới động phủ thượng cổ cùng Khâu Tứ Bình. Nghĩ đến đây, thân hình lập tức bay đi, Vương Lâm nhanh chóng đi tới ngọn núi nơi động phủ tọa lạc và đi vào bên trong. Rất nhanh, vừa tới nơi này, Vương Lâm đã liền đi tới vị trí trung tâm và ngồi xuống. Sau đó, bàn tay khẽ động, anh ấy đã liền lôi toàn bộ những cuốn điển tịch ra ngoài. Cứ thế, từng trang giấy tỏa ra ánh vàng, toàn bộ mọi thứ liền được Vương Lâm lướt qua. Cuối cùng, tại một cuốn điển tịch, Vương Lâm đọc qua thì biết được, trước đây rất lâu đã có người nghiên cứu về cực cảnh. Thật ra, Nguyên Anh không phải là điểm cuối của cực cảnh. Tuy nhiên, nếu muốn đột phá, chỉ có một cách, đó là tấn công. Nghĩ đến đây, Vương Lâm thở dài, nếu như bỏ qua cực cảnh tu luyện lại từ đầu, quá trình sẽ rất dài, hơn nữa lại vô cùng nguy hiểm. Trầm tư một hồi, Vương Lâm liền nhìn vào cái truyền tống trận mà khi trước mình phát hiện. Ngay sau đó, đặt cực phẩm linh thạch vào trong, truyền tống trận liền sáng lên. Nhìn nó, Vương Lâm nói, Tu Ma Hải, tạm biệt. Dứt lời, anh ấy liền đi vào truyền tống trận và rời đi khỏi nơi này. Không lâu sau, ánh sáng lóe lên, thân ảnh Vương Lâm đã liền xuất hiện ở tại một quốc gia giáp ranh với Tu Ma Hải. Sau đó, thân hình anh ấy rất nhanh đã bay đi. Thời gian trôi qua, rất nhanh, Vương Lâm lúc này đã xuất hiện ở bên trong một cái hang động. Tại đây, Vương Lâm ngay lập tức tiến hành quá trình ngưng luyện phân thân. Nhất thời, từng đạo ấn ký cũng liền được anh ấy đánh ra. Theo bàn tay Vương Lâm kết ấn, từ bên trong bụng anh ấy, một luồng ánh sáng vàng đột nhiên lóe lên, sau đó tỏa sáng khắp nơi này. Thế nhưng, cũng vì vậy, nó khiến Vương Lâm phải chịu những thống khổ vô cùng mãnh liệt. Tuy nhiên, mặc kệ đau đớn, lúc này Vương Lâm đã dùng toàn lực vào việc ngưng tụ phân thân, từng tia điện sáng chói không ngừng bạo phát, lan tỏa bao trùm lấy cơ thể. Cứ như thế, Vương Lâm ngồi tại chỗ ngưng thần, từng đạo ấn ký cũng liên tục được anh ấy đánh ra. Rốt cuộc, sau một đoạn thời gian cố gắng, Vương Lâm cũng sắp thành công. Từ trên tay anh ấy, từng luồng ánh sáng chói mắt không ngừng bạo phát. Cuối cùng, một thân ảnh giống Vương Lâm y đúc cũng liền xuất hiện. Cứ như thế, Vương Lâm thành công ngưng tụ phân thân. Không lâu sau, vài tháng trôi qua, trên bản đồ, ở tại một nơi có tên là Vân Thiên Tông, nơi đây bất chợt xuất hiện rất nhiều đạo thân ảnh ngự kiếm bay đi. Những người này tất cả đều có một mục tiêu, đó chính là bay về phía tông môn với tòa kiến trúc cao chọc trời ở trước mắt. Rất nhanh, nơi đây đã trở nên vô cùng nhộn nhịp. Trên một bậc đá nhỏ, bất chợt xuất hiện hình dáng phân thân của Vương Lâm xuất hiện. Sau đó, phân thân này cũng nhanh chóng tiến về phía trước và dừng lại ở cánh cổng ghi 3 chữ Vân Thiên Tông. Tới đây, theo Vương Lâm suy nghĩ, nếu như có thể vào được tông môn này và sử dụng đan dược, chính mình có thể tiết kiệm được một nửa thời gian đột phá Nguyên Anh kỳ. Thế nhưng, trong khi Vương Lâm đang đứng yên lặng tại chỗ, thì nơi đây lại bất ngờ xuất hiện một nữ tử đi ngang qua. Khi nữ tử này nhìn thấy Vương Lâm, nàng đã liền tới bắt chuyện, đáng tiếc, Vương Lâm lại chẳng để tâm mà cứ thế tiến lên. Thấy vậy, nữ tử kia rất bực tức, nàng cũng liền đuổi theo phía sau. Không lâu sau, mọi người rốt cuộc cũng dừng lại ở một khoảng sân rộng lớn. Rất nhanh, sau thời gian ngắn, nơi đây liền xuất hiện một vị lão nhân chủ trì khảo nghiệm. Sau đó, theo bàn tay ông khẽ động, một luồng ánh sáng màu hồng liệt phóng thẳng trời cao, rồi bao phủ một cái cột trụ lại bên trong. Làm xong, vị lão nhân kia liền nói, nếu ai có thể xuyên qua cột đá nhìn thấy bên trong là thứ gì, vậy thì có thể thông qua và chính thức được nhận làm đệ tử. Thấy vậy, có rất nhiều tu sĩ đã nhanh chóng vận dụng bảo thuật cùng những pháp bảo trứ danh trong tộc để nhìn xem bên trong cột đá kia là thứ gì. Đáng tiếc, tất cả những người này lại nhanh chóng thất bại. Thậm chí, khi pháp bảo lại gần cột trụ, nó còn bị một cái bóng thỏ tay ra và thu lấy. Chứng kiến chuyện này, có không ít người mặt phải biến sắc. Còn Vương Lâm quan sát một hồi, mi tâm anh ấy rất nhanh đã sáng lên. Nhìn xuyên qua cây cột, Vương Lâm phát hiện nơi đây có 3 loại đồ vật. Thứ nhất là đan dược, tiếp đến là thẻ bài bằng đá và cuối cùng là những tấm thẻ bài chạm trổ phù văn quỷ dị. Thấy thế, Vương Lâm bắt đầu sử dụng mánh khóe, anh ấy không ngừng điều khiển những thứ bên trong cây cột lao về phía từng người. Thậm chí, cô gái lúc trước Vương Lâm gặp cũng được anh ấy trao cho một cái thẻ bài. Thế nhưng, vẫn chưa dừng lại. Ngay sau đó, Vương Lâm còn kích phát tấm thẻ quỷ dị ở hàng cuối cùng để nó đi ra. Nhất thời, chiếc thẻ kia liền phát sáng rồi xuất hiện một cái đan lô hình rồng tỏa ra hào quang lơ lửng giữa không trung. Sau khi nó kết thúc, Vương Lâm liền điều khiển một cái thẻ bài bay về phía mình. Cứ thế, Vương Lâm chính thức được nhận làm đệ tử Vân Thiên Tông. Dựa theo màu sắc thẻ bài, Vương Lâm được một người tên Chu Lâm nhận làm đệ tử. Sau đó, hai người mau chóng ngự kiếm bay về phía tòa cung điện rộng lớn. Cùng lúc đó, ở bên trong bất chợt xuất hiện một khung cảnh thơ mộng, hình ảnh Lý Mộ Uyển với đôi tay thon dài đang đánh lên những khúc đàn ngân nga, không khỏi làm say đắm lòng người. Nàng vẫn như thế, nét dịu dàng và đằm thắm vẫn chưa hề thay đổi chút nào. Đến đây thì hết tập 39 Tiên Nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.